there, you can again. I know, right? Ok, một lần nữa quý khán giả đang trở lại một chương trình phát sóng từ Thành Công và Big Bear thì mình có nhiều chuyện để làm. Mà đầu tiên á, là mình có con nhỏ thì mình chỉ cần chơi tuyết thôi, right? Like these kids, you don't need to go that far. Nhưng mà bây giờ Khang sẽ cho quý khán giả xem nếu mà em nào mà có khả năng hay là lớn tuổi đó có thể đi snowboarding và xin khán giả xem snowboarding. Hello, chào Little Saigon TV. So hôm nay tụi em sẽ đi trượt tuyết snowboarding với đoàn Thiên Ân. So bây giờ tụi em đang đi mướn mấy cái đồ mà tụi em cần, mấy cái giày, mấy cái equipment like mấy cái snowboard. Hello, Little Saigon TV. They're paying, no? They're paying them their own. Some people didn't bring. You did? And 2 IDs, and this is for whomever the party is going to be filed under, all right? Okay, tụi em sẽ fill out waiver form để mướn boots và snowboard. Ở chỗ đây thì mướn cho 4 triệu đồng cho boots và snowboard. Trong một cái package, so nếu mà các bạn muốn đi snowboarding hay là trượt tuyết skiing á thì cái tiệm này nó có rental cho mướn, nếu mà even beginners too. So if you're doing beginners for your first time, nó bán cho 40 đồng cho một set. Nó có cái boots, board hay là cái ski, xong rồi mình không cần bôi, xong rồi họ sẽ giúp mình luôn with the sizing and everything. Seems good. It's not too tight, not too loose. Yeah, I think it's fine. Go ahead and set it next to the other one. Just set it next to it. Bây giờ tụi em sẽ check cái boots có vừa hay không trước khi ra tại vì lúc không có vừa thì nó không có vừa trên cái board, cái snowboard của mình. Wow, cái snowboard ở Monaco mượn trả 4 triệu đồng bằng một cái snowboard, cái binding và cái boots. Thường lúc mua cái snowboard và boots ở ngoài thì thường nó chặt. Một cái package là mình mua được cho 500. Yeah, một cái package ở ngoài mua 500 để của mình để mang về để mình giữ, để mình dùng mỗi năm. So nếu mà các bạn mà muốn mua một set cho để giữ á, cái đó là 500, nó có cái binding, cái boots và cái board. Cái đó thì mình giữ lại, so over time á thì mình save được tiền. Okay, now we have all of our boards, our snowboards mướn hết rồi, so we are on the way up the mountain. Are you ready? Oh, I'm tired. I'm so tired already. Wow. Here's the shuttle. Typically, thường nó không có quá đông như vậy, but today is different. Yes, today is very busy. So thường nếu các bạn mà tới Big Bear, tụi em recommend là thường đi ngày thường á, so Monday to Friday á, nó không có bị busy. Mà nếu mà nó busy giống vậy á thì họ bắt mình phải đậu gần 2 mile away from cái resort. Mình đang ở cái chỗ mà để đi lên cái mountain á, để snowboard. So đó. So nếu mà các bạn mà tới á, thường á, tụi em recommend là nếu các bạn mà muốn mua một cái lift ticket lên cái xe, lên cái ghế mà nó chở mình lên trên cái top của cái núi á, thì tụi em recommend là các bạn sẽ mua mấy cái vé online ahead of time, tại nó còn rẻ hơn, nó còn cho mình almost 10% discount. Mà nếu mà các bạn mà tới đây á, mà mua á, thì nó không có guarantee là mình nó có đủ cái ticket. So the other case, nếu mà nó không có đủ cái ticket ấy, thì các bạn phải đi bộ lên cái mountain, xong rồi trượt xuống, xong rồi đi bộ lên lại. Mà nếu mà các bạn mà có tới Big Bear thì tới cái chỗ box office ở đây nè, họ sẽ bán cho mình mỗi cái ticket. Hay là tụi em recommend, like em nói là lên online mua cái ticket trước, xong mình tới đây mình chỉ claim cái ticket của mình thôi. That way nó easier hơn, nó lẹ hơn và nó còn rẻ hơn cho mình nữa. Okay. Giờ Crystal sẽ demonstrate cho
cho các bạn để coi how you put on the snowboard before you get onto the lift, okay? Like a strap vào. Let's try click, click, click. Very good. And Jonathan. So Douglas sẽ chỉ how to đi bộ với cái snowboard. You click một chân vào, and then the other chân you use it to slide. Yeah. Oh, there you go. Alright, so các bạn có thấy lúc mình lên núi của Big Bear nó cũng có nhiều level cho mình cũng test out lắm. So ở bên đây nè là intermediate, mình cũng là ok thôi. Mà ở bên đây thì beginner, thì nếu mình mới bắt đầu để tập trượt tuyết như snowboarding hay là skiing á, thì thường các bạn sẽ đi phía bên này. Mà bên đây á thì là cái này là cho intermediate. Xong ở bên kia cái mà cao thì là cao á, cái đó là cho advanced. So yeah, something to keep in mind when you guys come to Big Bear. And các bạn keep in mind too that when you're here in Big Bear, nó có hai cái park cho mình đi. So mình can either đi Snow Summit hoặc là mình đi Big Bear Mountain. Do the cool trick again. Và bây giờ Crystal đi xuống từ từ. This is called leaping. Cái này cho beginners không biết đi nhanh. You go on your heel. Lên cái heel để brake and you go very slow. Lúc muốn đi nhanh. So ở đây you can go on your toe, and this is called carving, and then go on your heel, and then on your toe you go in like a S curve. Oh no, Derek mới té. Are you okay, Derek? As you can see, rất là đông thường. It's never this busy. I know, but that came out of nowhere. Today's a very busy day. 1 tiếng. Damn. Mình chờ get in line cho 1 tiếng. Thường it's only 5-10 phút. Yes. It's usually a 5-minute wait. But today, because it's very busy, we waited like half an hour. We're teaching the viewers how to snowboard and what it's like snowboarding in Big Bear. Make sure you dress warm. It's really cold. So Tường nói ở đây thì rất là lạnh thì phải mặc quần áo ấm. Yeah. Tường mới mua áo này cho bao nhiêu? $100, 27 đồng. Thì cái áo lạnh này thì 127 đồng. I don't want to hold the GoPro anymore.